Không có quan sai, không phải làm cái này đi quan. First step is untraumatic removal of tooth. I do that by cutting into the soft tissue very gently, taking forceps and going really slowly, carefully take out the tooth. Đây là chúng ta nhổ răng không sang chấn ha. Chúng ta phải dùng dao để mà cắt những cái sợi mô này quanh cái răng, rồi chúng ta phải dùng kềm rất nhẹ nhàng để lấy răng ra. Everything stays intact. Và xung quanh cái ổ răng ổ mình là tất cả đều còn nguyên vẹn ha. Then I take my tooth reference and I see I need more soft tissue here. Thì mình đặt cái phụ hình tạm mình để mình tham khảo coi mình thấy là cái mô mềm mình bị thiếu á. And I want to place my implant there. Như vị trí implant mình. So this is the drilling sequence. This is a 3.3 millimeter drill. Đây là mũi 3.3 với để một phân. Here was the root. Here's my implant. Vị trí của cái răng và vị trí implant nó hoàn toàn khác nhau. Here's my osteotomy. Here's the root. 3 millimeters. Đó, thì cái vị trí trên răng là nó khoảng 3 đi á, về phía hậu cái. The implant goes in. Apical, tapered, narrow threads. Đây là implant vuông và cái răng nó không có quá sâu. Implant in with high initial stability, but only if the ISQ value is high enough, I can load immediately. Otherwise, I cannot load. Thì khi mà cái ISP nó phải đủ trên 75 thì chúng ta mới có thể cho tải lực tức thì. Here's a 76. Đây là 76. So we need at least 70. We prefer 75 in ISQ. If you have lower, we should decide on two-stage procedure. Thì ở đây bản này thì khuyến cáo 70 mà theo ổng thì là 75 thì chúng ta mới làm cái chịu lực tức thì. Còn nếu không thì tốt nhất là chúng ta dưới số đó thì nên làm can thiệp. So implant in the correct position, but then we have a gap and a recession. So I take a free gingival graft from the tuberosity and I suture this part here. So I go in with my needle in, go out here, take the graft, go back inside, get out there, and then suture. And by suturing, it will pull the soft tissue graft here. Đây thì thấy là tại đây lúc vị trí thì chúng ta thấy là chúng ta thiếu họng xương ở mặt ngoài cũng như là có cái sự đục nút đó, thiếu họng cái mô mềm, cho nên ông quyết định là lấy cái mô nút rồi ở phần lồi cũ á, và ông sẽ dùng cái kỹ thuật khâu để mà đính cái phần mô nút này vào bên nút ở phía ngoài ha. But we still have the gap to fill out, and I had a small fistula here, so I'd make a resorbable membrane place buckle of the bone, and then I fill up everything with xenograft bone. Thì sau khi mình đặt ghép cái mô mềm rồi thì bây giờ cái phần thiếu hỏng cái xương đó thì mình ghép xương, vì ở đây là có dùng màng cái gì cái mặt ngoài cái xương mặt ngoài nó bị thiếu hỏng một ít thì đặt màng collagen và đặt xương bò. And then I make the temporary crown for the patient because the initial insertion torque was high, ISQ value was high enough, so I take a temporary cylinder abutment, I grind off with, and then I use the shell which I already made, which was my reference guide. I place over the cylinder abutment and I connect it with composite. Thì đây là cái quy trình làm cái mô hình tạm, vì cái độ ISP tốt thì chúng ta đặt cái mô hình tạm tức thì. I connect these parts with composite, take it out, remove the wings, and polish it.
thì chúng ta sẽ dùng cognitive để chúng ta kết nối cái ở bên mình với lại cái phần tạng rồi sau mới đỡ ra để mình hoàn thiện cái phần tất nha. Đánh bóng. Again, vertical height and this part. So the root was here. My implant is here. Thì chúng ta nhớ đảm bảo cái quy định 3 ly nha, nên độ dày nú cũng như chiều cao đó. Và thấy là vị trí implant và cái tim răng nó sẽ khác nhau. And I placed the temporary crown beneath the insert. It took me 2.5 hours, this procedure. Ở đây thì toàn bộ cái quy trình là hết 2 tiếng rưỡi. When the patient comes in with this, and this is at 2 weeks remove of the sutures. Đây là sau 2 tuần. And this is at 8 weeks. Đây là 8 tuần. And now we can give, if we give a little bit more pressure here, this will be the same. And then I can make a full crown, which is the same surface texture and color as this crown, but we have perfect soft tissue for the patient. Because remember, she smells like this. Thì đó là kết quả chúng ta có thể làm cái quần sau cùng, điều chỉnh cái nút cho nó phù hợp thôi. Nhớ là bệnh nhân này là người rất là cao đó, nên là rất là quan trọng. So, any questions on this part? Có anh chị nào có câu hỏi không? Dr. Thanh. Yes. Em hỏi cái trường hợp lúc trước cái ca thời trình lúc trước cái hầm máu khỏe mài cái đấy là do lỗi mình chọn hay là cái lúc mình tạm nó sai nó khi đưa xuống là đường kính lớn hơn thôi đường kính đen cái lỗi gì hả? Cái trở nên là lỗi do mình lựa chọn hay là cái thiết kế của cái nền tảng nó chỉ có một sai. In the previous page, when Yes. you fix the temporary abutment, but it's too wide, and you need to adjust the button, because it's not the bone too deep, it not fix the temporary problem. This guy? No, previous. The guy did. Yes. So this is a mistake from the lab or from the. Yes, because they made the inserts too low and too wide. So they should have chosen the higher insert. So it was like this. They could have chosen more this. Tức là That's something you need to talk with your lab. We try, we say, oh, this is not good. We correct, and then we say next time do it like this. tức là cái này thì thật ra thì theo tổng thì do cái là mô chọn cái lỗi mà nó quá sâu. Bây giờ thật ra thì ở bên là mình ra mô họ không biết cái xương nằm đâu, cho nên là cái đó thì họ đâu có quyết định được, đúng ra họ nên chọn cái cao hơn. Thế thôi thì cho nên là mình phải điều chỉnh. Một câu nữa là cái trong cái ca vừa rồi ạ, khi mình xác định vị trí chuẩn để đặt vào cái phía trước mình có nên là không ghép xương nào để Ghép xương đó chứ, còn nói ghép mà nó có ghép là cái thằng màng rồi ghép xương bò đó. Cái phần mà giữa implant với cái mặt vách xương ngoài nó có một khoảng trống thì có hạt xương. Đến cái gan nó khoảng 1.5 mm thì có thể không ghép xương, nếu không phát hiện có một So some doctors say that if the space between the implant and the buccal wall is less than 1.5 millimeters, we don't need any bone graft. So is it right or wrong? The buccal gap Yeah, can fill out with blood clot.
But if the blood clot flushes out, you have a space where soft tissue will migrate in. So I always have the rule, if it's very narrow, I cannot get my bone graft in, I do nothing. But if I have space and I can feel it, I always fill up with bone graft. Đối với ông là nếu mà cái quan điểm đó là người ta thấy là cái cục máu đông đó, nó sẽ lấp đầy cái khoảng trống đó và nó sẽ ok, nhưng mà theo ông thì nhiều khi cái cục máu đông nó sẽ đi cái khoảng trống đó thì mô mềm sẽ xâm lấn vô. Cho nên đối với ông thì nếu như mà ông có thể ghép xương được, tức là xương bỏ vô mà nó vô được thì ông sẽ ghép xương. Trừ trường hợp thì nó quá nhỏ không bỏ xương được thì thôi. But if the correct implant position is 3 millimeters from the buccal part, the gap is always wide. So if your implant is very to the buccal and your gap is very little, there is chance of recession. Nhưng mà theo ông thì nếu mà mình đảm bảo quy luật là phải 3 mm cách cái bờ ngoài thì luôn luôn là cái ghép nó sẽ rất là lớn. Còn nếu mà mình không có ghép là nguy cơ là người ta đặt im lên những lá cái ngoài nhiều quá và cái nguy cơ sẽ có là tiêu xương và đục nút. Chắc là ca vừa rồi của ông ấy sau bệnh nhân là ông lời ca thì chắc là chúng ta cảm giác như thế chúng ta hai bộ phần tiền ở tiền yếu không cao bằng cao thì cái cao rồi là cao rồi hai bộ phần tiền là được. Tức là cái mình đã nói rồi đó, tức là sau khi mình tạm á là cái đúng nó thấp hơn, nhưng mà khi mình làm cái diễn á thì có thể nó nén thêm chút thì nó sẽ tụt núng lên và mình điều chỉnh cái núng lại. Tất nhiên mình phải điều chỉnh cái đó là quan trọng. Just about the gum, Yes. Some people need to adjust when you make a permanent crown. Yes, so I try to gain as much as I can, and afterwards here, if I'm going to adjust the crown one more time, so if I give a little bit of pressure here, the soft tissue will go here, and then be making pressure to the crown. So one adjustment, but never cut away, give a little bit of pressure, it will go down by itself. But if you cut, it's not predictable where your soft tissue is going to. Tức là cái phụ hình này mình sẽ điều chỉnh, tức là mình cho nó nén đúng ở cái ngoài thêm thì đúng nó sẽ tụt, và thường là mình chỉ điều chỉnh 1-2 lần. Nhưng mà ông khuyên là không nên cắt nút, bởi vì khi mình cắt rồi thì mình không biết là nó còn tụt, nên là mình không tiên đoán được. Còn ban đầu thì lúc nào mình cũng phải cố gắng là làm sao mình có nhiều môn mềm, càng nhiều càng tốt, cho nên là mình làm là như vậy. So then the cases where immediate is not possible. This is 2-1, 2, with a quite heavy problem here. Đây là cái ca mà chúng ta không thể nào mà đặt implant tức thì ha, tức là chúng ta có vấn đề ở cái vùng đó. But that's not the only problem. The soft tissue is incorrect. Phần thứ hai nữa là cái mô mềm ở cái vùng cổ răng nó cũng không có điều tốt. So if I remove the tooth and place the implant, it's very unpredictable what will happen. So I will not do that in this case. So I just first remove the tooth. Cho nên là đầu tiên là chúng ta nhổ răng thôi. Dentist perforated a little bit. This was sticking out. So we have a situation where we have an irreparable problem. Chúng ta có vấn đề về nội nha. But this I cannot. So after extraction, we plan the patient immediately for surgery, because this already happened in 8 weeks. So in 3 months, the resorption will be even worse. But in 6 to 8 weeks, the soft tissue have healed. This is a stable situation, but the bone will still resorb. So I remove, and I already scheduled my patient to do the surgery. Thì đây chúng ta nhổ răng chờ khoảng 6 tuần nữa. Thì trong thời gian đó để mô mềm nó bình hồi phục ha, nhưng mà mô xương thì nó vẫn còn tiếp tục tiêu.
So in these cases, we need to do some augmentation. The flap design, and this is very important. I have colleagues who do it differently, but this is always my flap design. This is what I prefer the most. What I do, let me use this one. Here we go. I go with my knife, intracircular, in the sulcus, crestal on the bone, intracircular around the tooth, and a small distal releasing incision. Tức là đây là chúng ta cần phải ghép xương, thì đây là cái thiết kế bạc mà ổng thích nhất ha. Tức là mình đi từ cái răng cái cạnh đó, từ cái trong khe nướu ha, sau đó là đường rạch ngay cái màu xương hổ, và sau đó là vòng qua cái cổ răng của cái răng kế bên này, và sau đó là một cái đường rạch đứng để mà giảm căng. The advantage of this flap design is you will not gain any scar tissue in the aesthetic zone, because when you cut intracircular, you will not see scar tissue. Thì cái ưu điểm của cái đường rạch này, thứ nhất là chúng ta không tạo sẹo ở cái vùng thẩm mỹ, thì chúng ta đặt trong khe nướu đó. But there is some chance on recession on the adjacent teeth. Tất nhiên là chúng ta có cái nguy cơ là sẽ có cái sự tù khe nướu ở cái răng kế bên đó. That's why some doctors make crestal incision. They do not go here, but they go up immediately. Thì có một số tác giả thì họ sẽ bảo tồn gai nướu bằng cái đường rạch từ cái đường rạch từ cái gần xương hổ đi thẳng lên ha. For me, the disadvantage of that flap design is the mobility of the flap, because it's not strong, and you will get scar tissue here and here. So you will see a line here and there. That's why I do not prefer that flap design. Thì cái cách lạc vàng, cái thiết kế vàng như vậy thì theo ổng là chúng ta sẽ để lại sẹo hai cái đường rạch đứng lên đó, và cũng như cái vàng đó thì nó rất là di động, rất là không ổn định á, vì nó nhỏ quá. Thì theo ổng thì ông không có sử dụng cái vàng đó. So intracircular distal, and now you see already the bone defect. Here was the root, but it's not fully resorbed yet. Here I have some bone, here I have some bone. If I wait longer, this will be completely lost. Thì đây chúng ta thấy cái ổ răng này cái mặt ngoài có tiêu nhưng mà nó chưa có tiêu hết hoàn toàn ha. Nếu mà chúng ta đợi lâu hơn thì cái vết ngoài nó sẽ tiêu hết. Then the first thing I do is to mobilize the flap by cutting into the periosity. Why do I do that at the beginning part? Is because now I'm still sharp, I can make an incision, but the bleeding I create will be stopped when I do my bone graft. Thì đầu tiên cái việc làm đầu tiên là ông sẽ đặt cái đường giảm căng. Lý do là bây giờ đó, khi mà đặt ở giai đoạn đầu này đó thì sau khi đặt thì máu nó chảy máu nhiều, nhưng mà khi mà đến cái giai đoạn mình ghép xương thì nó cầm máu rồi thì nó dễ thực hiện hơn. Cái đường giảm căng á. The second step is the osteotomy. Well, I have two teeth. It's full open flap, so I know exactly where my implant should be, as far against the palatal wall as possible. Đó thì mình bắt đầu tiến hành khoan xương thì mình thấy là lạc hết rồi, cho nên là cái vị trí của hướng của Implant, cái mũi khoan mình xác định rất là dễ. Nhưng mà nhớ cái video là phải đặt về phía khẩu cái ha. And of course, palatal of the occlusal plate, and I always aim for screw retained grounds if possible. Và cái vị trí Implant mình đặt về phía trong, về phía khẩu cái so với cái đường trục răng. Và ông này thường là sẽ dùng cái bộ phận bắt vít nếu mà có thể. This is one of the most big advantages of the enriched implant system are the sharp drills. I already made my drills, and you can see that I have lost none of the bone which I had. So normally, if you, for example, use Straumann drills, they're not sharp drills. They're drills that hit the bone. If you're hitting the bone, you will lose completely this part. You should not hit, but really cut into the bone.
Cái hệ thống Ferguson nó cái mũi khoan theo ông nói là nó cắt xương rất là tốt, tức là nó cắt cái mặt sáp nó bén thì nó sẽ không làm tổn thương cái xương quanh cái vị trí mình cắt. Nếu ví dụ như cái hệ thống Straumann nếu mà mình cắt thì cái mũi khoan nó giống như nó giảm nó sinh diệt nữa và nó từ là nó sẽ không tốt. Cái này thì tôi không làm. See, bone is still intact, and we place our implant. And then we need three things. We want to augment bone. We want to augment the soft tissue, and we need our implant. So I got a subepithelial connective tissue graft from the palate. We have some autogenous bone mixed with bios. It's a xenograft and a collagen membrane. Thì chúng ta cần phải ghép xương cũng như là ghép mô mềm, cho nên chúng ta lấy cái phần mô liên kết ở cổ cái, chúng ta chuẩn bị xương cũng như là màng collagen. And then I place the first layer of autogenous bone from the patient. Thì cái xương đầu tiên nó tiếp xúc với implant thì nó là xương tự thân. Second layer of bone graft. Third layer of collagen membrane. Rồi cái lớp thứ hai nó là bios, là lên là ngoài cùng là cái màng collagen. I suture also the connective tissue graft buckle of the flap, and then I suture with 5/0 suturing material. Thì chúng ta khâu cái mô liên kết vào phía mặt ngoài như là khâu đóng các bạn. They said 2 weeks and 3 months healing. Đây là kết quả sau 2 tuần và sau 3 tháng. And you see the concavity has been completely filled. Thì cái phần mà thiếu hỏng ở mặt ngoài đây là nó đã biến mất rồi ha. Phần này. Then I make a small incision because I do not need to cut again through the papilla. Just a small incision, and I raise the flap. Giai đoạn này thì chúng ta bộc lộ implant thì chúng ta không có cần dập qua cái gai nút hay là cái bên nữa, chúng ta cần một cái. This is a full thickness flap Cái bàn onto nhỏ. the bone. Cái bàn nhỏ. Where's my implant? Chúng ta thấy là cái bàn còn bộ nhưng mà dưới này là không thấy implant luôn. Is it in the nose? Did I lose the implant? Implant nó lên mũi hay là nó biến mất rồi, nó mất rồi, rớt ra rồi. Who knows? Implant ở đâu ai biết? Inside the bone. Inside the bone, very good. We've got bone growth over the implant. That's only possible with the aneurysm implant. I use a lot of ankylosing implants, which also placed 2 mm subcrestal. I never got bone growth over the implant, only with the aneurysm. So I really need to scratch the bone. Chúng ta thấy là To the implant. xương đó là nó phủ lên trên implant. Cảm thấy là chỉ có cái hệ thống aneurysm này là có cái kết quả như vậy. You can see here the bone. I need to scratch the way to get to the implant. Giờ chúng ta phải khoan xương để chúng ta bộc lộ cái implant. I made a small roll flap just to add a little bit more soft tissue. So this part is now in here. So I roll it to the buckle. Cái này là dùng cái bạc cuộn để mà mình làm cho cái tăng cái độ dày của cái phần hướng ở mặt ngoài. And I use one suture. Four weeks later, we have enough soft tissue, exclusively of the healing abutments, more than 2 mm here. Now you can see the implant. So I made just the impression with a silicone impression. I think tomorrow we will do this also, not today, the hands-on, with the impression with silicone. Hôm nay các bước mình lấy dấu để mình làm mình tập cùng hơn. And the comparison, where we started, what we get. Đây là cái kết quả này là trước và sau khi mình điều trị.
So we made the impression, and because we had so much soft tissue, we just made directly the definitive crown. Normally we can use a temporary crown to play with the soft tissue, but we had enough here, so we said one time, let's place everything. Cái này môn này của mình nó đã quá đủ rồi, cho nên chúng ta làm một thành sau cùng, không có qua cái giai đoạn một thành tạo để điều chỉnh môn này. We made a screw retained crown, but again, don't forget the rules. Here's our point of soft tissue. Here's our implant. You see the S-line curve again, right? Remember the S-line curve? Đó, thì chúng ta chỉ nhớ là trong cái quá trình làm của mình đó là cái slide, cái đường cong đó, từ cái vị trí So we have enough thickness of soft tissue around it. cái nú và cái vùng implant đó là phải có cái đường slide nữa. Place the abutment 35 degrees. So a little bit pressure. You see the white, that means pressure. But in 5 minutes that's done. Cái một gác của mình lúc đầu đúng là mình né tí thì mình không có sao đúng không? So X-ray before. This is when I placed my implant. 3 months post-operative, completely covered in bone. Impression, placement of the crowns. X-quang khi ngay sau khi phục đặt implant cũng như là từng giai đoạn cái lúc mà bộc lộ và muốn phục hình. And this is 6 weeks later. You can see that differences are the soft tissue has been reconstructed quite well. My cervical height is higher. But here's the problem of doing surgery. When you're cutting through papillas, your papillas will flatten and not always come back. Ở đây chúng ta thấy là môn này nó đã cải thiện rất là nhiều ha, so với lần đầu, nhưng mà do mình đặt cái đường đặt qua cái gai nú hay là cái bên thì có cái sự buộc cái gai nú ha. That's why I prefer, if possible, immediate placement without cutting. Because then you can preserve your papillas the best. Otherwise, we've tried to reconstruct, but we never know exactly how much papillas we get back. Cho nên nếu mà chúng ta có cái nhổ răng tức thì nó thì tốt nhất. Còn nếu mà chúng ta có cái sự đặt qua cái gai nú thì chúng ta có tiên đoán được nó tiêu gì đó. So the emergent profile looks like it's coming from soft tissue. And this is 1 year later on. Everything goes well. Đây là sau 1 năm, một thứ rất tốt. Bone is okay. X-quang. And you see more bone here and here. The implant is still covered in bone. Xương ổn định, mô nú ổn định. And we published this case also in the new book of Anyrich. There's a book coming out. And the patient then went away, and I could not find the patient. But I needed a new picture for my book. So I called the patient, he finally came back, and then this happened. This is 2 years post-operative. Đây là sau 2 năm ha, sau 2 năm bệnh nhân quay lại thì thấy như thế này. And remember the first slide that I showed you. Good oral health is the key to maintenance. Good cleaning and infection control is necessary to keep our work stable. Đó thì bệnh nhân này là đi, tức là đi mà không có liên hệ được ha, nhưng mà sau 2 năm á, thì cái hình ảnh nó như thế này thì ông có nhắc lại là cái yếu tố đầu tiên đó, tức là cái sự vệ sinh răng miệng và kiểm soát vì nhiễm trùng của bệnh nhân nó rất quan trọng. What's this? It's bacteria. Ở đây là bạn thấy ra là cái vệ sinh nó không tốt ha, bạn bám Bacteria. vi khuẩn. And also bacteria. But you see the body protects the own teeth well. But look around my implant. Here we have little protection of the body. Thì đối với răng thật thì cái sức đề kháng của cơ thể mình nó tốt hơn ha. That's why it's so important to keep it clean. Mà trên implant thì cái biểu hiện đó nó rõ ràng hơn. This is now the infection around my implant. Đây là có sự nhiễm trùng quanh implant, viêm quanh implant. If you have this, there are 2 possible situations. Or we only have an inflammation in the soft tissue, we call perimucositis,
or we have bone loss already, and that's we call peri-implantitis. Thì đây là sẽ có hai khả năng, một là nó chỉ là phần nướu quanh implant nó bị viêm, hai là nó đã có sự viêm và ảnh hưởng tới cái xương ha, tiêu xương. So if it's in the soft tissue, it can go back to heal. If it's in the bone, we have a problem because then it's very difficult to solve that. Thì nếu mà chỉ ở phần nướu thì có thể là mình sẽ hồi But the bone loss does not go that quick. So I made an X-ray, and the bone is still stable. So the infection is more around here. Ở đây là xương, mình thấy trên X-quang thì nó vẫn còn, có nghĩa là cái phần nướu nó bị ảnh hưởng thôi. I tell my patient, this is no good. You better start brushing. And I like this. This is, do you know Dr. Joseph Kant? He's a very famous implant surgeon from the United States. Very famous. And he posted beautiful cases. And now he's posting his cases 11 years later, which he said, it's not beautiful anymore. You'll get problems on the long term. Đây là một cái bài báo cáo của ông Joseph Kant, một cái diễn giả rất nổi tiếng ở Mỹ. Thì chúng ta thấy là sau 11 năm đó, thì cái viêm quanh implant nó đã ảnh hưởng tới cái kết quả thẩm mỹ trên bệnh nhân. So things change a lot in time. We can do only our treatments at this time point, but we never know how stable it is on the long term. We hope for the best, and the chances of being stable is only when the patient keeps clean and comes back for checkups. Cho nên là cái quá trình mà gọi là chăm sóc và theo dõi bệnh nhân là rất quan trọng ha. Vì chúng ta chỉ có thể là làm tốt ở cái giai đoạn ngay tức thì đó thôi, nhưng mà để tồn tại lâu dài thì cái vấn đề bệnh nhân chăm sóc và vệ sinh đó là rất là quan trọng. So the best oral hygiene means is very important. So in this case, I have to clean the tooth, give oral hygiene instructions to my patients. I use some oxygenated gel and fluid for the patient. So I clean it. I place some oral gel from the Blue M company. Ở đây là mình sẽ vệ sinh và xử lý cái phần mô mềm quanh cái implant đó, dùng cái gel, oral gel. And this is already 4 weeks later. Sau 4 tuần thì chúng ta thấy kết quả nó có cải thiện. And now you see no bacteria, and healing of this side. We push, no pus. Chúng ta thấy là không có còn dịch ha. We probe and no bleeding. Không có chảy máu khi mà thăm khám. And we tell our patients, don't stop brushing anymore. So we got this in 4 weeks.